thì bạn nấm đang rất là buồn ngủ. Đi cún, cún đây. Bây giờ nấm ngủ thôi chứ gì nữa. Xe, cún đi xích vô. Ơi, đứng chân hả? Nó đi thấy ổn mà. Ôi con sóc, chó này cuốn nó dí luôn, cuốn. Ui, dí con sóc. Đi nào. Ui, nó đi đây. Ui, hình nó bắt con sóc rồi sao đấy. Má ơi, thấy nghe thấy con sóc kêu óc óc. Đứng đi chờ cún coi, mẹ về trước đi, bố chờ cún. Cún ơi!